tỷ phú Elon Musk đang phát triển một phương tiện mang tính cách mạng, có thể thay đổi toàn bộ ngành hàng không vũ trụ. Đó là Starship. Như được biết đến, nó sẽ là một hệ thống vận tải có thể tái sử dụng hoàn toàn, với khả năng chở 100 người đến hành tinh đỏ. Mục tiêu sáng lập của tập đoàn công nghệ khai phá không gian SpaceX của tỷ phú Elon Musk là tạo ra cuộc sống đa hành tinh. Ông nói rằng việc định cư con người trên các thế giới khác như sao Hỏa có thể bảo tồn nền văn minh nhân loại nếu hành tinh của chúng ta trải qua thảm họa tuyệt chủng. Lịch sử sẽ phân chia theo hai hướng. Một là chúng ta ở lại trái đất mãi mãi và sau đó đợi sự kiện tuyệt chủng cuối cùng xảy ra. Hai là trở thành một nền văn minh du hành vũ trụ. Elon Musk thường nói về ước mơ xây dựng các thành phố trên sao Hỏa. Ông tin rằng các khu định cư sẽ cần một lượng lớn người để có thể tự duy trì. Và để thực hiện ước mơ này, sẽ cần phải có một phương tiện phù hợp với nhiệm vụ. Và đó chính là Starship, một tổ hợp tên lửa và tàu vũ trụ có thể chở hơn 100 người mỗi lần đến hành tinh đỏ. Với khả năng tái sử dụng nhanh chóng, có nghĩa là sau khi quay trở lại từ không gian, Starship có thể được đổ đầy nhiên liệu và sẵn sàng phóng trở lại vào không gian trong một khoảng thời gian ngắn giống như một chiếc máy bay. Điều này sẽ giảm được rất nhiều chi phí. Theo Elon Musk, Starship sẽ có thể phóng chỉ với 1,3% chi phí so với những gì NASA đang thực hiện cho các nhiệm vụ tương tự. Nếu tính đến chi phí vận hành, có thể sẽ là 2 triệu USD. Mặc dù 2 triệu USD nghe có vẻ nhiều, nhưng đó là một phần rất nhỏ so với chi phí của các vụ phóng hiện tại. Trung bình, NASA chi khoảng 152 triệu USD cho mỗi lần phóng, có nghĩa là nếu Elon Musk nói đúng, SpaceX sẽ có thể phóng hàng hóa và con người vào quỹ đạo với chỉ 1,3% số tiền NASA hiện chi cho nhiệm vụ tương tự. Khi phóng, tàu Starship sẽ ở trên đỉnh một tên lửa có tên Super Heavy. Hệ thống này kết hợp sẽ cao tới 120 mét. Cùng với các cánh tản nhiệt và vây hạ cánh, chiếc tàu bằng thép như bước ra từ một bộ phim khoa học viễn tưởng. Ở phía sau của con tàu dài 50 mét là 6 động cơ Raptor hiệu suất cao, được phát triển trong suốt hàng thập kỷ bởi SpaceX. Quá trình đốt cháy diễn ra theo từng giai đoạn và thiết kế của động cơ cắt giảm lượng nhiên liệu đẩy bị lãng phí. Nhiên liệu cho động cơ sử dụng metan và oxy lỏng. Metan là nhiên liệu chính và oxy đóng vai trò như một chất oxy hóa. Sự kết hợp này được gọi là Metalax. Việc lựa chọn nhiên liệu khá thận trọng đối với động cơ tên lửa của Elon Musk. Ông nói rằng metan có thể được tổng hợp từ nước dưới bề mặt sao Hỏa và từ carbon dioxide trong khí quyển, sử dụng một quá trình hóa học được gọi là phản ứng Sabatier. Việc tái nạp năng lượng cho Starship cho chuyến trở về trái đất bằng cách sử dụng các nguồn tài nguyên trên sao Hỏa sẽ mang lại mức độ tự cung tự cấp, giúp cho các chuyến đi trở nên khả thi hơn và tiết kiệm chi phí hơn. Ở phía trước của tàu vũ trụ là một khoang trọng tải lớn, có thể vận chuyển hàng hóa lớn hoặc phi hành gia đến các điểm đến trong không gian sâu. Tiếp đến là tên lửa đẩy Super Heavy. Với chiều dài 70 mét, Super Heavy sẽ chứa đầy 3.400 tấn nhiên liệu Metalax. Nó sẽ được cung cấp bởi khoảng 33 động cơ Raptor và tạo ra lực đẩy tối đa hơn 70 MN, tức hơn 7.868 tấn. Nó có thể nâng tải trọng ít nhất 100 tấn và có thể lên tới 150 tấn lên quỹ đạo trái đất tầm thấp. Điều này sẽ làm cho Super Heavy mạnh hơn Saturn V khổng lồ, được sử dụng cho các sứ mệnh trên mặt trăng của tàu Apollo trong những năm 1960. Khi bay lên khỏi bệ phóng, hệ thống Starship kết hợp sẽ bắt đầu tiến về phía quỹ đạo dự định. Khi tầng trên tách ra trong không gian, Super Heavy sẽ lật nhào và quay trở lại trái đất. SpaceX có một kế hoạch đầy tham vọng là sử dụng tháp phóng, gồm hai cánh tay thép giống như đôi đũa để bắt lấy tên lửa và đặt nó trở lại vị trí sau khi đưa tầng thứ 2 lên quỹ đạo. Để tái cung cấp nhiên liệu, con tàu sẽ kết nối với một tàu Starship khác trên quỹ đạo. Tàu này chỉ hoạt động như một kho chứa nhiên liệu. Đối với các chuyến đi đường dài đến sao Hỏa và quay trở về, có thể mất tới 9 tháng với mỗi chiều đi và về. Musk đang tìm cách lắp đặt khoảng 40 cabin ở khu vực tải trọng gần phía trước của tàu. Khu vực tải trọng cũng sẽ có các khu vực chung, không gian lưu trữ, phòng trưng bày và nơi trú ẩn giúp che chắn cho phi hành ra khỏi các cơn bão mặt trời. Starship cũng sẽ đóng một vai trò quan trọng trong chương trình Artemis của NASA nhằm mục đích thiết lập sự hiện diện lâu dài của con người trên mặt trăng. Vào tháng 4 năm 2021, cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA đã trao cho SpaceX một hợp đồng trị giá 2,89 tỷ đô la để phát triển Starship thành một tàu đổ bộ
có khả năng đưa các phi hành gia lên bề mặt mặt trăng trong thập kỷ này. Phiên bản được thiết kế riêng cho các sứ mệnh Artemis sẽ không có tấm chắn nhiệt hoặc cánh cần thiết cho hành trình trở về trái đất. Thay vào đó, hệ thống đổ bộ con người của phi thuyền sẽ vẫn ở trong không gian sau lần phóng đầu tiên từ trái đất, để cuối cùng nó có thể được sử dụng cho nhiều chuyến đi giữa quỹ đạo mặt trăng và bề mặt mặt trăng. Một phiên bản khác của Starship có một khoang tải trọng mở ra, giống như miệng của một con cá sấu, cho phép nó được sử dụng để phóng vệ tinh. Với khả năng chịu tải khổng lồ sẽ mở ra khả năng cho các sứ mệnh khoa học mới, bao gồm cả kính thiên văn lớn hơn đài quan sát James Webb. Hệ thống Starship cũng có thể được sử dụng cho du lịch vũ trụ, hoặc cũng có thể dùng để thực hiện các chuyến hành trình siêu tốc, chở 1.000 hành khách từ thành phố này đến thành phố khác trên cùng một tên lửa trong vòng 10 năm tới. Musk cho biết, Starship cuối cùng có thể đưa con người tiến vào không gian sâu trong hệ mặt trời, bao gồm cả sao Mộc, nhưng đây vẫn là một mục tiêu lâu dài. Để đưa các tàu vũ trụ khác trở lại mặt đất, các kỹ sư đã dựa vào những chiếc dù hoặc thiết kế phương tiện để tàu có thể hạ cánh trên đường băng. Nhưng tầng trên của Starship có một cách tiếp cận khác, đó là dựa hoàn toàn vào bầu không khí để làm chậm quá trình xuống của tàu. Do đó, phương tiện sử dụng 4 cánh bằng thép được bố trí gần phía trước và phía sau của con tàu. Điều này giống như một vận động viên nhảy dù, sử dụng tay và chân của họ để điều khiển rơi tự do. Khi Starship tiếp cận mặt đất, nó phải đủ chậm để khởi động động cơ và lật con tàu vào một vị trí thẳng đứng. Sau đó, sử dụng động cơ Raptor làm tên lửa đẩy ngược để hướng tàu xuống điểm hạ cánh an toàn. Phương pháp này có thể được sử dụng để đưa Starship xuống bất kỳ bề mặt hành tinh nào trong hệ mặt trời một cách an toàn. Cuối cùng, khi Starship quay trở lại trái đất, hoặc là các điểm đến khác trên các hành tinh khác, nó có thể không phải thực hiện động tác lật, mà thay vào đó, con tàu có thể được bắt khi nó tiếp cận mặt đất bằng những cánh tay thép của tháp phóng, giống như tên lửa đẩy Super Heavy. Có thể thấy, quá trình lắp đặt và thử nghiệm tháp phóng của SpaceX là một kỳ công kỹ thuật khổng lồ và đã được thực hiện trong nhiều tháng qua. Elon Musk cũng đã đưa ra một số mốc thời gian rất thú vị để con người lên sao Hỏa. Tờ X-Chimtech cho biết, trong một cuộc phỏng vấn gần đây, Elon Musk nói rằng SpaceX sẽ đưa những người đầu tiên lên sao Hỏa sau 10 năm nữa, và đó là trường hợp xấu nhất. Thời gian có thể giảm xuống một nửa, tức là khoảng 5 năm, nếu mọi việc diễn ra hoàn hảo trong các cuộc thử nghiệm Starship sắp tới. Đó là một mục tiêu cực kỳ tham vọng, bất chấp chi phí giảm mạnh nhờ cải thiện khả năng tái sử dụng. Tuy nhiên, như hiện tại, Starship chắc chắn sẽ thay đổi cuộc chơi du hành vũ trụ. Khả năng tái sử dụng tên lửa sẽ không chỉ tiết kiệm tiền cho NASA, mà còn cho phép cơ quan này tập trung nguồn lực vào các dự án quan trọng khác.